Khi nhắc đến hành tinh có vành đai, hầu hết mọi người sẽ nghĩ ngay tới sao Thổ. Những vòng băng khổng lồ bao quanh nó đã trở thành biểu tượng nổi tiếng của hệ mặt trời. Nhưng ngoài vũ trụ xa xôi, tồn tại một thiên thể khiến vành đai của sao Thổ trông nhỏ bé đến khó tin. Đó chính là J1407b. J1407b nằm cách trái đất khoảng 430 đến 450 năm ánh sáng trong chòm sao Centaurus. Đây là một ngoại hành tinh, tức hành tinh nằm ngoài hệ mặt trời. Điều khiến các nhà khoa học kinh ngạc không phải bản thân hành tinh này, mà là hệ vành đai bao quanh nó, hệ vành đai lớn nhất từng được con người phát hiện. Kích thước của nó vượt xa mọi thứ chúng ta từng thấy trước đây. Hệ vành đai của J1407b có bán kính khoảng 90 triệu km. Để dễ hình dung, khoảng cách từ trái đất tới mặt trời là khoảng 150 triệu km. Điều đó có nghĩa là riêng hệ vành đai này đã rộng hơn một nửa khoảng cách từ trái đất tới mặt trời. Nếu đặt J1407b vào vị trí của sao Thổ trong hệ mặt trời, các vành đai của nó sẽ hiện rõ trên bầu trời trái đất với kích thước khổng lồ, lớn gấp hàng trăm lần mặt trăng chúng ta nhìn thấy mỗi đêm. Trong khi đó, vành đai của sao Thổ chỉ rộng khoảng vài trăm nghìn km. So với J1407b, chúng gần như trở nên tí hon. Các nhà thiên văn học đã đặt biệt danh cho thiên thể này là Super Saturn, nghĩa là sao Thổ khổng lồ. Nhưng điều đáng kinh ngạc hơn nằm ở cấu trúc của hệ vành đai này. Thay vì chỉ có vài lớp vật chất đơn giản, J1407b được cho là sở hữu hơn 30 vành đai riêng biệt. Mỗi vòng chứa lượng bụi, đá và băng khổng lồ quay quanh hành tinh với tốc độ cực high. Một số khoảng trống giữa các vành đai rộng tới hàng triệu km. Và chính những khoảng trống đó đã khiến các nhà khoa học chú ý. Họ tin là bên trong những vùng trống này có thể đang hình thành các mặt trăng khổng lồ. Nói cách khác, J1407b có thể là nơi các vệ tinh đang được sinh ra ngay giữa không gian. Điều này khiến thiên thể này trở thành một trong những vật thể bí ẩn và đặc biệt nhất từng được phát hiện ngoài hệ mặt trời. Điều kỳ lạ là cho đến hiện tại, con người vẫn chưa từng chụp trực tiếp được J1407b bằng kính thiên văn. Mọi thứ chúng ta biết về thiên thể này chủ yếu đến từ ánh sáng của ngôi sao mẹ mà nó quay quanh. Ngôi sao đó có tên là J1407, nằm cách trái đất khoảng 430 đến 450 năm ánh sáng. Vào năm 2007, các nhà thiên văn học phát hiện ánh sáng từ ngôi sao này bắt đầu giảm xuống theo cách cực kỳ bất thường. Thông thường, khi một hành tinh đi ngang qua phía trước ngôi sao mẹ, ánh sáng của ngôi sao sẽ giảm nhẹ trong một khoảng thời gian ngắn. Đây được gọi là phương pháp quá cảnh, cách phổ biến để phát hiện ngoại hành tinh. Nhưng với J1407, mọi chuyện hoàn toàn khác. Ánh sáng của ngôi sao không chỉ giảm một lần, nó liên tục thay đổi suốt khoảng 56 ngày. Có lúc ánh sáng giảm rất mạnh, rồi lại tăng lên, sau đó tiếp tục giảm thêm nhiều lần nữa. Kiểu che sáng này quá phức tạp để được tạo ra bởi một hành tinh thông thường. Sau khi phân tích dữ liệu, các nhà khoa học nhận ra rằng chỉ một hệ vành đai khổng lồ mới có thể tạo ra mô hình ánh sáng kỳ lạ như vậy. Hãy tưởng tượng hàng chục vòng vật chất khổng lồ đang lần lượt đi ngang qua ngôi sao. Mỗi vành đai sẽ chặn một phần ánh sáng khác nhau. Khi tất cả kết hợp lại, chúng tạo thành một bản đồ bóng tối cực kỳ phức tạp mà kính thiên văn ghi nhận được. Đó chính là cách J1407b được phát hiện. Dựa trên dữ liệu ánh sáng, các nhà nghiên cứu ước tính hệ vành đai này có đường kính gần 180 triệu km, tức rộng gấp khoảng 200 lần vành đai sao Thổ. Một số vành đai bên trong dày đặc tới mức có thể chặn phần lớn ánh sáng của ngôi sao mẹ. Điều đáng chú ý là giữa các vành đai tồn tại nhiều khoảng trống lớn. Các nhà khoa học cho rằng những vùng trống này không xuất hiện ngẫu nhiên. Chúng có thể được tạo ra bởi các mặt trăng đang hình thành. Khi một mặt trăng bắt đầu xuất hiện, lực hấp dẫn của nó sẽ hút sạch vật chất xung quanh, tạo nên các khe hở lớn trong hệ vành đai. Hiện tượng này khá giống với những gì đang xảy ra ở vành đai sao Thổ, nhưng ở quy mô lớn hơn rất nhiều. Một số mặt trăng đang hình thành quanh J1407b có thể có kích thước tương đương trái đất, thậm chí lớn hơn. Điều đó đồng nghĩa rằng con người có thể đang quan sát một hệ hành tinh sơ khai ngay trong giai đoạn hình thành đầu tiên của nó. Và đây cũng là lý do J1407b trở thành một trong những thiên thể bí ẩn nhất
mà thiên văn học hiện đại từng phát hiện. Dù đã nghiên cứu suốt nhiều năm, các nhà khoa học vẫn chưa thể khẳng định chính xác J1407b thực sự là gì. Và đây mới là phần khiến thiên thể này trở nên bí ẩn hơn bao giờ hết. Theo nhiều mô hình tính toán, J1407b có khối lượng vào khoảng từ 10 đến 40 lần sao Mộc. Nhưng một số nghiên cứu khác lại cho rằng nó có thể lớn hơn rất nhiều, thậm chí đạt tới gần 100 lần khối lượng sao Mộc. Nếu điều đó đúng, J1407b có thể không còn là một hành tinh thông thường nữa. Nó có thể thuộc loại sao lùn nâu. Sao lùn nâu là dạng thiên thể nằm giữa hành tinh và ngôi sao. Chúng quá lớn để được xem là hành tinh, nhưng lại chưa đủ khối lượng để kích hoạt phản ứng thiệt hạch mạnh như các ngôi sao thật sự. Nói cách khác, đó là những ngôi sao thất bại. Hiện nay, các nhà khoa học vẫn chưa biết J1407b là một siêu hành tinh khí khổng lồ hay một sao lùn nâu non trẻ. Và vì chưa thể quan sát trực tiếp, nên mọi dữ liệu đều phải suy ra từ ánh sáng và mô hình máy tính. Nhưng dù nó là gì đi nữa, hệ vành đai của J1407b vẫn là thứ đáng kinh ngạc nhất. Các nhà nghiên cứu tin rằng hệ vành đai này sẽ không tồn tại mãi mãi. Theo thời gian, lực hấp dẫn sẽ khiến vật chất bên trong các vành đai kết tụ lại thành những mặt trăng khổng lồ. Điều này có nghĩa là J1407b có thể đang ở trong giai đoạn đầu của quá trình hình thành vệ tinh tự nhiên. Nói đơn giản hơn, chúng ta có thể đang nhìn thấy phiên bản sơ khai của một hệ mặt trăng khổng lồ trong tương lai. Đây là điều cực kỳ quan trọng đối với thiên văn học, bởi nó giúp con người hiểu rõ hơn cách các hành tinh và mặt trăng được hình thành hàng tỷ năm trước trong hệ mặt trời. Điều đáng sợ nhất là ngoài kia có thể tồn tại vô số thiên thể còn kỳ lạ hơn cả J1407b mà con người chưa từng phát hiện. Một hành tinh với vành đai rộng gần bằng quỹ đạo trái đất đã đủ khó tin, nhưng trong vũ trụ rộng lớn này, đó có thể chỉ là một ví dụ rất nhỏ. Mỗi lần kính thiên văn hướng lên bầu trời, chúng ta lại nhận ra rằng hiểu biết của con người về vũ trụ vẫn còn quá bé nhỏ. Nếu bạn thích những chủ đề khoa học bí ẩn và khám phá vũ trụ như thế này, đừng quên để lại một lượt thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo ngoài không gian sâu thẳm.